Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món thịt ba chỉ chiên xả tắc. Đảm bảo ăn món này sẽ rất là lạ miệng và ngon cực kỳ luôn. Bạn chỉ cần dành một chút thời gian để chuẩn bị. Nguyên liệu hết sức dễ tìm, dễ mua và đặc biệt món này cũng rất là đơn giản. Để thực hiện món này, mình sẽ dùng 350g thịt ba chỉ. Đầu tiên, mình sẽ thái thịt thành các lát mỏng khoảng gần 1cm. Các bạn nên chọn miếng thịt có nhiều mỡ một chút thì món ăn của chúng ta sẽ không bị khô. Rồi mình đem luộc sơ với 2 thìa cà phê muối để loại bỏ tạp chất trong thịt và để chín phần bì thì lát chiên sẽ đỡ bị bắn. Luộc khoảng 2 đến 3 phút cho thịt vừa chín tới là được. Sau khi luộc sơ, mình sẽ vớt ra để thật là ráo nước trước khi đem chiên. Như vậy khi đổ thịt vào chiên sẽ không bị bắn dầu. Mình chờ dầu nóng rồi mới cho thịt vào nhé. Cho nhiều dầu một chút thì khi chiên sẽ nhanh và nhìn đẹp mắt hơn. Chiên cho vàng đều hai mặt rồi cho nhỏ lửa lại để đảm bảo miếng thịt của chúng ta chín đều từ bên trong và giòn tan từ bên ngoài. Khi thịt đã vàng đều và săn lại rồi thì các bạn vớt thịt vào một cái bát to một chút để chúng ta dễ dàng trộn nguyên liệu hơn. Với khoảng 350g thịt, mình sẽ cho 50g tắc, 30g hành khô, một ít lá chanh, 50g sả, 20g ớt sừng, một thìa canh đường, một thìa cà phê nước mắm và cuối cùng là một thìa cà phê muối tôm. Sau đó trộn lên cho đều, nhưng nhớ là trộn nhẹ tay thôi, không quá tắc ra nhiều nước quá thì sẽ mất độ giòn của miếng thịt. Rồi, bây giờ mình rắc ra đĩa. Rất là thơm luôn. Cuối cùng rắc thêm chút lá chanh lên trên. Nhìn rất là hấp dẫn phải không các bạn? Thế là chúng mình đã hoàn thành được món thịt ba chỉ chiên xả tắc vô cùng thơm ngon và hấp dẫn. Quan trọng nhất là chúng mình lại có thêm một hương vị mới cho những món ăn hàng ngày. Cũng không quá cầu kỳ phải không nào? Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nhé!